Thay mặt Bộ Tư lệnh Binh đoàn, tôi giao cho đơn vị các đồng chí lá cờ của Tổ quốc. Các đồng chí có nhiệm vụ cắm nó lên nóc dinh độc lập của Ngụy quyền Sài Gòn. Chúng tôi xin hứa hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đồng chí tư lệnh đã giao. Các đồng chí có quyết tâm cắm ngọn cờ giải phóng lên dinh độc lập không? Quyết tâm, quyết tâm, quyết tâm. Đầu tiên của tháng 5 năm 1975, những đoàn quân chiến thắng tiến vào thành phố. Chặng đường các anh đã đi qua để trở về thành phố quê hương của mình là chặng đường dài hơn nửa thế kỷ đấu tranh của dân tộc. Chặng đường bắt đầu từ ngày mồng 3 tháng 6 năm 1911, khi người thanh niên Nguyễn Tất Thành rời cầu tàu bến cảng Sài Gòn ra đi tìm đường cứu nước, và kết thúc bằng 55 ngày đêm lịch sử của chiến dịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Trên đường vào thành phố sáng hôm nay còn ngổn ngang dấu vết cuộc tấn công và nổi dậy của quân dân ta, đập tan tuyến phòng ngự phía đông của giặc ở Xuân Lộc, Long Thành, Biên Hòa, tuyến phòng ngự phía nam của giặc ở Tân Uyên, Đồng Dù, Củ Chi, đánh thẳng vào trung tâm Sài Gòn, làm tan rã hoàn toàn các sư đoàn Ngụy số 5, số 18, số 25, quân đoàn Ngụy số 3 và các đơn vị cuối cùng của đội quân Ngụy 1.020.000 tên, đạp đổ chế độ ngụy quyền, giải phóng Sài Gòn, giải phóng hoàn toàn miền Nam. Hàng rào dây thép gai bao bọc chung quanh dinh Tổng thống Ngụy quyền Sài Gòn trong buổi sáng đầu tháng 5 năm 1975. Giờ hôm nay đã bị cáo chung là tất cả đều nằm trong tay một quân đội giải phóng cùng với sự hỗ trợ của anh em công nhân học và quân đội Sài Gòn. Chiếc xe tăng làm nhiệm vụ bảo vệ chỗ ẩn náu cuối cùng của những tên cướp nước và bán nước đã mang màu cờ mới. Trong chiến dịch Hồ Chí Minh, mũi tấn công vào Sài Gòn của chúng tôi là một trong nhiều mũi tấn công vào Sài Gòn gia đình. Kẻ địch đã sử dụng đủ các quân binh chủng ngoan cố chống cự đến phút cuối cùng, hòng làm chậm tốc độ tấn công của chúng ta. Cho nên, việc đầu tiên sau khi chiếm dinh độc lập là phải bắt Dương Văn Minh, Tổng thống Ngụy quyền Sài Gòn, ra đài phát thanh để tuyên bố đầu hàng không điều kiện. Tôi và đồng chí Phạm Xuân Thể, trung đoàn phó, trung đoàn bộ binh, dẫn Dương Văn Minh ra đài phát thanh. Lúc này ta đã chiếm giữ, buộc Dương Văn Minh phải hạ lệnh cho sĩ quan và binh lính hạ vũ khí, giải tán chính quyền từ trung ương đến địa phương và đầu hàng không điều kiện. Sau đó tôi vinh dự thay mặt lực lượng vũ trang cách mạng tấn công vào Sài Gòn, long trọng tuyên bố thành phố Sài Gòn đã hoàn toàn giải phóng và chấp nhận sự đầu hàng của Tổng thống Dương Văn Minh. Lúc này
là 12 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975. Hồ Chí Minh vua Nam! Vua thần đồng tổ quốc Hồ Chí Minh! Việt Nam vua Nam! Việt Nam vua Nam! Việt Nam vua Nam! Vua Nam! Hồ Chí Minh vua Nam! Hồ Chí Minh vua Nam! Hồ Chí Minh vua Nam! Họ nô một đời! Lá cờ chiến thắng do Trung úy Bùi Quang Thận kéo lên bay phấp phới trên nóc dinh độc lập. Năm 1975, xe tăng 843 húc đổ cánh cửa sắt của cổng dinh độc lập. Tiếp theo, xe tăng 390 cũng lao vào cổng chính. Theo nhiệm vụ được giao, tôi rút lá cờ trên xe tăng 843 tiến thẳng vào dinh độc lập, bắt một tên Ngụy Quyền Sài Gòn, dẫn tôi lên chỗ cột cờ. Tên này đã đưa tôi lên bằng đường thang máy. Tới cột cờ, tôi nhanh chóng hạ cờ của chúng xuống và xé ra, dẫm xuống dưới chân, nhanh chóng treo cờ giải phóng lên. Sau khi treo cờ xong, nhìn xuống dưới sân, đã thấy cờ của các đơn vị trong lữ đoàn và của bạn đã phất ở các tầng dưới. Xe tăng, xe thiết giáp trong lữ đoàn và bộ binh đã vây quanh dinh độc lập. Nhà hạ nghị viện của chính quyền Sài Gòn trở thành nơi trình diện của các viên chức, từ giám đốc, quận trưởng đến tổng thống. Những con người ngày hôm qua còn đi ngược lại quyền lợi của nhân dân, sáng hôm nay đã có dịp trở lại cuộc đời của người dân lương thiện. Hồ sơ tội ác, súng đạn và xe cộ mà chính quyền cũ đặt vào tay họ suốt mấy chục năm, hôm nay được giao nộp cho chính quyền cách mạng. Hơn 20 năm qua, đế quốc Mỹ và bè lũ tay sai bán nước đã biến Sài Gòn và cả miền Nam nước ta thành một trại lính khổng lồ. Ngày hôm nay, những người cầm đầu của trại lính đó đã lần lượt ra trình diện trước những người chiến thắng. Nguyễn Văn Vĩ, Trung tướng, cựu Tổng trưởng Quốc phòng. Lê Văn Kim, Trung tướng. Phan Đình Thứ, Chuẩn tướng. Nguyễn Hữu Có, Trung tướng, cựu Tổng trưởng Quốc phòng. Nguyễn Văn Đức, Trung tướng, Tư lệnh vùng 4 chiến thuật. Nguyễn Xuân Trang, Thiếu tướng, Tham mưu phó Bộ Tổng Tham mưu. Lê Minh Đảo, Chuẩn tướng, Sư trưởng Sư đoàn 18. Lâm Văn Phát, Thiếu tướng, Tư lệnh Biệt khu Sài Gòn. Văn Thành Cao, Thiếu tướng. Trần Văn Trân, Đô đốc Hải quân. Phạm Duy Tất, Chuẩn tướng. Lý Tòng Bá, Chuẩn tướng, Sư trưởng Sư đoàn 25. Lý Bá Hỷ, Chuẩn tướng, Phó Tư lệnh Biệt khu Sài Gòn. Hố bom của người sĩ quan Nguyễn Thành Trung trên nóc dinh Tổng thống Ngụy Quyền là một tiếng nổ trong những tiếng nổ đánh dấu sự tan rã hoàn toàn của đội quân Ngụy. Dinh Tổng thống Ngụy Quyền, kho súng đạn cuối cùng của đội quân đánh thuê đang được thu dọn. Những sĩ quan bảo vệ dinh Tổng thống Ngụy Quyền sau khi nghe cán bộ quân giải phóng nói chuyện sẽ được trở về với gia đình.
chúng tôi đã gặp Dương Văn Minh, Tổng thống 2 ngày của chế độ ngụy quyền Sài Gòn. Là một công dân Việt Nam khi nước được giải phóng, tôi rất vui mừng. Nguyễn Văn Huyền, Phó Tổng thống. Tôi cũng một cảm nghĩ như Đại tướng Tổng thống nói từ nãy. Chúng tôi vui mừng khi được thấy dân tộc được giải phóng. Nguyễn Văn Hảo, Phó Thủ tướng. Đây là một ngày lịch sử. Chính trong đời tôi cũng không ngờ là như một thành phần trẻ mà chúng ta có thể có dịp thấy được cái ngày độc lập thật sự như ngày hôm nay. Và có lẽ những cái chuyện mà đau buồn của quá khứ có lẽ từ đây sắp tới không còn nữa. Và những cái ảnh hưởng ngoại bang vào Việt Nam chúng ta có lẽ từ đây sẽ chấm dứt. Và có lẽ là lúc chúng ta nên bắt đầu nghĩ tới tương lai và xây dựng lại xứ sở. Trước sự dẫn dắt của bác, tất cả những các vị lãnh đạo và anh em bộ đội đã ra công chiến thắng trong 30 năm nay, cực khổ biết bao nhiêu gian nan lắm để có ngày hôm nay là ngày lịch sử của một nước Việt Nam 4.000 năm đất liền mới có được ngày hôm nay. Vậy thì tất cả chúng tôi rất lấy làm sung sướng, lòng sung sướng và sự ghi ơn ở giữa bác và đảng và tất cả anh em ở thành phố. Có người cả 30 năm nay và trong 20 năm nay chưa được biết rằng là người ta chỉ được nghe tiếng Việt Cộng mới lại giải phóng, người ta chưa được biết anh em làm sao. Người ta chỉ nghe rằng 7 gọng đu đủ, 7 anh bộ đội đẩy không được 1 gọng đu đủ. Mà ngày hôm nay ta đã được thấy những anh bộ đội là những chiến sĩ oai hùng. Sau đây tôi xin tất cả đồng bào đồng hô to một tiếng với tôi: Việt Nam độc lập muôn năm, Việt Nam muôn năm, Việt Nam thống nhất muôn năm. Thay mặt Ủy ban Cương quản thành phố Sài Gòn Gia Đình, tôi xin gửi đến toàn thể đồng bào và chiến sĩ lời chào đại đoàn kết, nhiệt liệt phấn khởi và triệt để tin tưởng. Ủy ban Cương quản thành phố xin chuyển đến đồng bào thân mến và chiến sĩ thân mến lời chào mừng thắng lợi và lời thăm hỏi ân cần của Ủy ban Trung ương Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam, Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam và Bộ Chỉ huy các lực lượng vũ trang nhân dân giải phóng miền Nam Việt Nam. Chúng ta hết sức vui mừng được họp mặt cùng nhau vừa đúng 1 tuần sau ngày thành phố thân yêu giải phóng, ngay tại hang ổ trung tâm của chủ nghĩa thực dân cũ và mới, bám lấy mảnh đất này. Từ chính giữa tàu huyệt của ngụy quyền Tây Sai Mỹ đã sụp đổ, nhân dân Sài Gòn Gia Đình chúng ta đã vùng lên làm chủ vận mệnh của mình, tim hòa nhịp với trái tim của cả nước, hoan hô nồng nhiệt thắng lợi cho loài huy hoàng của cả dân tộc. Ngày mùng 7 tháng 5 năm 1975, một chính quyền mới ra đời, chính quyền cách mạng, chính quyền của nhân dân Sài Gòn Gia Đình, của thành phố mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Để tôi mừng nước nhà tôi. Chúng tôi là ngày nay là được độc lập, được tự do. Chúng tôi ngày hôm nay á, nhờ giải phóng mới được tụi đế quốc, tụi bán nước, cho nên chúng tôi mới được vô chỗ này. Hồi đó đó, tôi đi ngang đây tôi không dòm, nó cũng bắt tôi nó bánh. Tôi đi ngang qua đây nó không cho tôi ngó. Ngày nay tôi nhờ giải phóng mà chúng tôi vô được chỗ này, để cho chúng tôi được gặp ba miền Nam Bắc anh em ruột thịt máu mủ. Thành ra tôi sung sướng, tôi ăn hạnh, tôi gặp được toàn thể anh em giải phóng cho chúng tôi được ra được cái truyền tích nô lệ của đế quốc, của tụi bán nước. Ngày nay tôi sung sướng rồi, mai tôi chết tôi cũng vui lòng.
Sài Gòn, tháng 5 năm 1975, chúng tôi đã nhìn thấy sự tan rã hoàn toàn của chế độ ngụy quyền tay sai Mỹ, cùng với lực lượng quân đội làm trụ cột cho chính quyền đó. Hàng trăm chạy theo chủ ra nước ngoài. Sân bay Tân Sơn Nhất, một sân bay hiện đại ở đó. Suốt 20 năm qua, mỗi ngày hàng trăm lượt máy bay cất cánh từ nơi đây, đi gây tội ác khắp hai miền Nam Bắc. Trước ngày Hiệp định Paris được ký kết, đế quốc Mỹ gấp rút đưa vào miền Nam trên 200 máy bay phản lực F-5E và hàng trăm máy bay các loại. Chúng quảng cáo rằng lực lượng không quân ngụy đứng hàng thứ 3 trên thế giới. Cũng đài UPI một hôm nào đó đã hí hửng khoe rằng không quân ngụy có đủ số máy bay lên thẳng đi xét hỏi giấy tờ từng người dân quê trên đồng ruộng miền Nam. Hôm nay, hàng trăm máy bay các loại, hàng nghìn tấn vũ khí, quân trang, quân dụng đã bỏ lại trên đường băng hoang vắng. Những quả bom này chế tạo tại nước Mỹ tháng 7 năm 1973, một năm rưỡi sau khi Hiệp định Paris được ký kết, và nằm lại trên sân bay Tân Sơn Nhất tháng 5 năm 1975. Trên bến cảng Sài Gòn, chúng tôi đã gặp những người lính thủy trên tàu 602 vừa từ Singapore trở về với đất nước. Lúc đó, tàu Singapore lúc đó ở tại Singapore rời bến đi về một phương trời vô định. Tôi không biết những chỗ nào mà nghĩ rằng ngày mai tới với tôi, nhưng mà rất rên đi trong đường biển, rất là bi đát đối với tôi, nên không có hiểu được sự sống ngày mai của tôi ra sao. Nhưng mà tôi buộc lòng phải trở về Việt Nam để thấy những chuyện gì Việt Nam mình đang cần. Lúc trước là 30 năm sau, trước đã chiến tranh rất nhiều, nhưng mà giờ phút này vì lý do gì mà tại đất nước thanh bình mà tại mình sao bỏ rồi đi một cách vô lý như vậy. Tôi mới cầm đèn phản an xuống, mời hạm trưởng lên trên đài chỉ huy. Thì y lên đài chỉ huy ngồi, tôi phải dùng cái mỏ lết 2 răng 2 miệng. Trong khi đó dùng mỏ lết răng 2 miệng, tôi phát vào đầu y một phát trước. Lần thứ hai y vẫn ngồi tỉnh bơ, nhưng tôi phải phát thêm một phát nữa, thứ hai nữa, để té xuống từ đài chỉ huy, lọt xuống phòng vô tiếng. Buộc lòng tôi phải đạp y lọt xuống dưới biển. Lấy chìa phá súng xong rồi tôi chia phát, phân phát anh em tất cả những người đồng chí hướng với tôi để mà áp đảo những người chống đối với tôi, bắt buộc đem phải họ quản thúc họ lại. Bắt đầu quay tàu lại cho chạy vẫn chạy hết tốc lực, nhưng mà máy tàu vẫn chạy là chạy, nhưng mà bắn rượt bắn của tôi rất gần 2 tiếng rưỡi đồng hồ chạy để mà tìm cái lối sống ở bên Việt Nam. Em 3 ngày, nhưng mà thấy được cái đảo Côn Sơn lúc là đêm tối, nhưng thấy ánh lửa ở Côn Sơn, đèn Côn Sơn, hoa đăng Côn Sơn vẫn sáng. Nhưng mà tôi thấy tin tưởng là mình có thể về Việt Nam được rồi. Rất vui mừng và sung sướng những sự tôi đã hiểu là mà tức là mình không còn chết nữa. Về tới Sài Gòn rất vui vẻ, rất hân hoan. Những ngày Sài Gòn đâu có chuyện gì chiến tranh, vẫn lửa đỏ trên trời, những đèn vẫn sáng như thường lệ, cho nên em đâu có nghĩ rằng chiến tranh đâu phải tàn phá những gì. Rất thấy những người qua lại rất vui vẻ, thấy như là đất nước mình thanh bình sự thật, rất sung sướng và hãnh diện cho đất nước mình sau này. Và hôm nay trên sông Sài Gòn, chúng tôi đã nhìn thấy hầu hết các hạm tàu,
thuyền bè trong lực lượng hải quân Ngụy. Những con tàu nằm lại đây như những con người bắt đầu vào một cuộc đời mới, không còn phải lao vào những cuộc bắn giết, săn đuổi, những tội ác đẫm máu mà kẻ thù đã gieo cấy trên biển cả sông nước quê hương ta trong suốt 20 năm qua. Bến cảng Sài Gòn, bến ô tô, chợ Bến Thành và các đường phố Sài Gòn đã đông vui tấp nập ngay trong buổi sáng đầu tiên của tháng 5 lịch sử. Một 117 năm qua, chủ nghĩa thực dân cũ và mới nối tiếp nhau xâu xé mảnh đất này. Hôm nay Sài Gòn thực sự phá bỏ mọi gông cùm xiềng xích. Từng chuyến xe, từng mái nhà, từng góc phố hân hoan tin tưởng bước vào cuộc đời mới. Và trên gương mặt mỗi con người lấp lánh niềm vui chiến thắng. Cuộc tổng tấn công và nổi dậy mùa xuân năm 1968 của quân dân ta, Mỹ Ngụy hoảng sợ trước người Sài Gòn. Chúng ra lệnh cấm đốt pháo, cấm gây mọi tiếng nổ trong thành phố. Hôm nay, bọn bạo chúa, lũ tiếm quyền không còn nữa. Những tiếng nổ của ngày hội, của hòa bình, của niềm vui lại vang lên trên đường phố không còn tiếng súng. Sài Gòn là nhịp điệu của đường phố, của xe cộ. Nhìn bề ngoài, mọi hoạt động của thành phố như trong một cơn lốc cuốn. Những trận mưa buổi chiều đã rửa sạch đường phố, làm thanh thản tâm hồn con người. Sài Gòn thu mình lại, nghỉ ngơi sau một ngày náo nhiệt.
chân của những anh bộ đội giải phóng đã làm tăng thêm vẻ bình yên của đường phố Sài Gòn. Nụ cười dễ nhìn thấy của Sài Gòn là nụ cười trên những tấm quảng cáo. Bộ mặt dễ nhìn thấy của Sài Gòn cũng là bộ mặt trên những tấm quảng cáo. Thế nhưng, những kẻ bám gót giày rước nửa triệu quân Mỹ vào bắn giết đồng bào lại muốn tỏ ra mình vẫn yêu mến, tôn trọng truyền thống đạo đức của dân tộc. Tượng Trần Hưng Đạo trong vòng dây thép gai bao cát hòm đựng súng đạn Mỹ trên bến Bạch Đằng. Tượng Phan Đình Phùng giữa dòng xe cộ và hơi ép xăng ở ngã 6 chợ lớn. Tượng Thánh Gióng bên những tên hiệu hàng hóa, và lẫn vào đó tượng những tên lính ngụy, những người hùng của chế độ Việt Nam Cộng Hòa đã bị nhân dân Sài Gòn quật đổ trong ngày chiến thắng. Nhưng đây mới là thần tượng thật của chủ nghĩa tư bản, thần tượng hàng hóa. Chủ nghĩa thực dân mới và cuộc chiến tranh xâm lược của đế quốc Mỹ đã biến Sài Gòn và cả miền Nam nước ta thành một thị trường tiêu thụ, một chợ trời khổng lồ của thế giới tư bản. Bộ mặt của Sài Gòn là bộ mặt của hàng hóa. Nhưng bộ mặt thật của Sài Gòn cũng là cuộc sống khốn cùng của người dân lao động. Sài Gòn có hơn 3 triệu dân, trong đó có trên 60 vạn người thất nghiệp. Nhiều gia đình ở Sài Gòn có trên 8 nhân khẩu mà thu nhập hàng tháng chỉ đủ mua 30 kg gạo. Giá hàng hóa đầu năm 1975 so với đầu năm 1974 tăng 58,2%. Hàng hóa và hàng hóa. Hàng hóa che lấp con người cũng trở thành hàng hóa. Hay nói đúng hơn, con người trở thành một bộ phận của hàng hóa. Giữa chợ trời, hàng hóa nước ngoài là hàng vạn trẻ em, người già phải ngửa tay xin ăn hàng ngày. Sống giữa đống hàng hóa, phương tiện sinh hoạt hiện đại mà con người trở nên mông muội, tăm tối, đặt số phận của mình vào một sức mạnh thần bí nào đó ở ngoài cõi đời này. Bộ mặt của Sài Gòn là bộ mặt trái ngược của sự giàu sang và cảnh khốn cùng, của nhà chọc trời và những ổ chuột của người dân lao động. Số người nghèo khổ ở Sài Gòn gồm hầu hết các gia đình lao động,
chỉ chiếm 1,5% tổng số thu nhập, trong khi một số ít gia đình giàu có chiếm tới 45,3%. Khi điểm lại những đau thương tang tóc trên miền Nam trong 20 năm qua, bất kỳ người dân Sài Gòn nào cũng nghĩ tới ngôi nhà nhiều tầng này. Tòa đại sứ Mỹ đứng chắn trước cửa dinh Tổng thống ngụy quyền. Đây là nguyên nhân sâu xa của mọi nguyên nhân, tội ác tột cùng của mọi tội ác. Người Mỹ muốn ở lại đây vĩnh viễn, nhưng đây là chỗ đứng cuối cùng của họ trên đất miền Nam. Tháng 5 năm 1975, sân bay lên thẳng trên nóc nhà sứ quán Mỹ. Tòa đại sứ Mỹ hôm nay chỉ còn là một bãi rác nhơ bẩn khổng lồ. Những tấm ảnh này trên tường một căn phòng trong nhà đại sứ Mỹ. Còn đây là hình ảnh của nền văn hóa Mỹ để lại trên đường phố Sài Gòn. Hơn 50 vạn cô gái vì đói khổ buộc phải làm nghề mãi dâm. Tháng 3 năm 1965, quân Mỹ hùng hổ kéo vào miền Nam. Cùng với đội quân xâm lược 50 vạn tên, thì Mỹ còn nhập vào miền Nam những từ ngữ mới. Một trong những từ mới đó, nguồn gốc từ nước Mỹ, là từ scare. Xóm bụi đời của những người thanh niên nghiện ma túy chỉ ở cách dinh Tổng thống ngụy quyền và tòa đại sứ Mỹ một quãng đường rất ngắn. Đối với một con người, chỉ cần 2 phân khối chất ma túy tiêm vào cơ thể sẽ gây những kích thích kỳ lạ cho cảm giác. Và những phân khối ma túy gây một thói quen. Thói quen đó hủy hoại hệ thần kinh, đục mủn gân xương, tàn phá cơ thể, đưa con người xuống cuộc sống man dợ của con vật trước khi chết. Đối với miền Nam, người Mỹ muốn dùng những ống ma túy nhỏ cùng với súng đạn và đội quân xâm lược làm băng hoại một thế hệ thanh niên, tiêu diệt ý chí đấu tranh của một dân tộc. Cuộc chiến tranh màu nâu, đó cũng lại là những từ ngữ mà người Mỹ thường dùng. Được sự dung túng của chủ, những tên cầm đầu ngụy quyền Sài Gòn trước đây, những tên Việt gian Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Cao Kỳ, Trần Thiện Khiêm là những tên trùm các công ty khổng lồ buôn bán ma túy. Thiệu, Kỳ, Khiêm đã tổ chức buôn bán những khối lượng lớn ma túy từ Lào, Hồng Kông, Thái Lan, Nhật Bản và các nước Trung Đông vào miền Nam Việt Nam. Chúng có lực lượng không quân, hải quân làm nhiệm vụ chuyên chở, tổng nha cảnh sát, tổng nha quan thuế làm nhiệm vụ bảo vệ, cùng với sự cộng tác của hàng chục tên tướng tá, dân biểu đầu sỏ, hàng trăm tên công an, mật vụ. Chúng có mạng lưới buôn bán ma túy dày đặc khắp 4 quân khu, từ thành thị đến nông thôn miền Nam Việt Nam.
Gòn và miền Nam, có thêm hàng chục nghìn thanh niên nam nữ bị hủy hoại tinh thần và cuộc sống như em bé 14 tuổi này. Người thanh niên này cũng ở xóm Bụi Đời, nhưng muốn giấu mặt vì là con của một gia đình danh giá. Còn những người thanh niên này đã phải tự hủy hoại thân thể mình để chống lại chế độ quân dịch tàn bạo của Mỹ ngụy. Nhưng tháng 5 năm 1975, chúng tôi cũng nhìn thấy bộ mặt của Sài Gòn mới. Ngay sau ngày giải phóng, chính quyền cách mạng đã được xây dựng tới phường khóm ở khắp 14 quận nội ngoại thành. Hàng trăm cán bộ y tế kết hợp với sinh viên các trường y khoa, dược khoa xuống tận các khu xóm nghèo để khám bệnh, chữa bệnh, trích thuốc, phòng ngừa cho hơn 15 vạn đồng bào. Hơn 300.000 đồng bào nghèo, chiếm gần 1/10 tổng số dân trong thành phố, được cấp phát gạo. Người Sài Gòn tự tay làm sạch, làm đẹp và giữ gìn trật tự đường phố của mình. Dưới chế độ cũ, trung bình một ngày ở Sài Gòn có 200 đến 300 vụ tai nạn giao thông, 200 vụ cướp giật. Một tháng sau giải phóng, con số đó giảm xuống còn trên dưới 10 vụ. Người công nhân Sài Gòn Gia Định bao giờ cũng đứng đầu trong mọi cuộc đấu tranh của thành phố trước đây. Hôm nay, những người thợ Sài Gòn lại có mặt trên vị trí sản xuất chiến đấu của mình. Ngày mùng 1 tháng 5 năm 1930, công nhân nhà máy điện Chợ Quán Bãi Công đòi chủ tăng lương, giảm giờ làm. 45 năm sau, ngày mùng 1 tháng 5 năm 1975, người thợ điện Chợ Quán làm chủ nhà máy của mình, cho chạy thêm lò phụ, tăng nguồn điện cho thành phố.
ta gọi. Tôi nghe đây. Người ta sắp sửa sử dụng thêm một máy nữa anh, nếu có cần thì khi nào xong tụi tôi thông báo anh nha. Nghe rõ là khi nào trong nhà anh thông báo lại một tí. Bữa ăn trưa trong nhà ăn tập thể của công nhân chợ quán vừa được tổ chức. Cũng ngay trong buổi sáng mùng 1 tháng 5 năm 1975, hầu hết anh chị em công nhân hãng dệt Vicifasa đã có mặt. 7.000.000 thước vải mỗi ngày là con số sản lượng của nhà máy trong những ngày đầu giải phóng. Người thợ kho xăng nhà Bè đã đấu tranh giữ lại kho tàng máy móc và sau ngày giải phóng đã bắt tay ngay vào công việc phục vụ cho sự hoạt động của thành phố. Mảnh đất nhà Bè đã từng chứng kiến những chiến công tuyệt vời của quân và dân ta trong những năm còn nằm trong vòng tay Mỹ Ngụy. Đây là vết tích trận đánh ngày 3 tháng 12 năm 1973 vào khu chứa xăng lớn nhất của nhà Bè. Đồng chí Nguyễn Hồng Thế và đồng chí Cao Hồng Ngọt, những người dũng sĩ châm ngọn lửa đốt cháy 500 triệu lít xăng nhà Bè, làm rung chuyển thành phố Sài Gòn gia đình. Ngày 30 tháng 5 năm 73, đơn vị được trung đoàn giao nhiệm vụ đánh vào kho xăng nhà Bè. Sau thời gian là 6 tháng điều nghiên, đến mùng 2 tháng 12 năm 73, tổ chúng tôi được lệnh đánh vào kho xăng nhà Bè. Tổ gồm 8 đồng chí, mũi trưởng là Hà Công Bắc, mũi phó Nguyễn Công Bao và 6 đồng chí chiến đấu viên. Đến 12 giờ tối ngày mùng 2 tháng 12, toàn bộ tổ tiền nhập đánh vào kho xăng. Tổ vượt qua những hàng rào, đầu tiên là hàng rào đơn và hàng rào bùng nhùng và hàng rào chống B-40 và hàng rào chó và hàng rào ngỗng. Sau khi khắc phục xong chướng ngại vật, toàn mũi chia làm 2 tổ tiền nhập theo là phương án đã quy định. Đến 1 giờ 30 phút coi là kho bốc cháy. Toàn tổ đã ra được vị trí quy định. Khi kho bốc cháy, sáng rực cả một góc trời. Toàn tổ phấn khởi, vui mừng. Qua trận này thì đơn vị được trên tặng thưởng 1 huân chương quân công hạng 2 và 8 huân chương. Riêng tôi thì đặt 6 quả mìn vào là 5 bồn xăng và 2 quả vào Buntaga. Toàn tổ đặt là 53 trái vào 72 bồn, toàn bộ khu vực kho. Sau khi mà toàn tổ thì nuôi quân ra khỏi hàng rào 3 mét thì coi là trong kho nổ. Và chỉ riêng đồng chí Quân là chưa ra khỏi hàng rào 3 mét, chống B-40 thì kho đã bốc cháy. Sau đồng chí Quân là cũng ra được. Kho xăng nhà Bè thì gồm 72 bồn và đốt cháy là theo trung đoàn tính thì trên dưới 500 triệu lít. Người công nhân nhà máy xe lửa Chí Hòa đang chuẩn bị những chuyến tàu nối liền hai miền đất nước. Niềm vui lớn nhất trong ngày chiến thắng là niềm vui đoàn tụ cả dân tộc, đoàn tụ trong từng gia đình. Trên bến cảng Sài Gòn buổi sáng tháng 5, chúng tôi đã nhìn thấy những khuôn mặt chờ đợi, tìm kiếm người thân trở về sau 30 năm xa cách. Trong buổi sum họp có những nụ cười, những giọt nước mắt. Đằng sau những nụ cười và những giọt nước mắt đó là mồ hôi, là xương máu của cả dân tộc trong suốt 30 năm tranh đấu.
11 năm xa cách, những bạn bè, đồng chí cùng những người ruột thịt của anh hùng Nguyễn Văn Trỗi trở về, gặp lại anh trên đất Sài Gòn. Đồng chí Kiếm, tổ trưởng của anh Trỗi năm xưa. Thưa hai bác, quý anh, quý chị, hôm nay ngày đại thắng của dân tộc ta, đó là một cái niềm vui sướng nhất mà chúng tôi được về đây. Trước nhất về là nhớ lại người đồng chí, đồng đội ở trong đơn vị đã vì nước bỏ mình, anh hùng Nguyễn Văn Trỗi. Trước khi ấy, tôi xin đề nghị tất cả hai bác cùng các anh, các chị mặc niệm anh hùng Nguyễn Văn Trỗi vì nước bỏ mình. Chị Phan Thị Quyên, chị Nguyễn Thị Châu, chị Bảy Thư, anh Lê Hồng Tư đã từng qua nhiều nhà tù của Mỹ Ngụy, anh Nguyễn Hữu Lời, người cùng đặt mìn đánh cầu Công Lý, anh Hứa, chiến sĩ đặc công Sài Gòn, ông thân sinh anh Trỗi, ông bà thân sinh chị Quyên. Bé Dân đã trở thành một chiến sĩ giải phóng. Hãy nhớ lấy lời tôi, Việt Nam muôn năm, Hồ Chí Minh muôn năm. 9 giờ 59 phút ngày 15 tháng 10 năm 1964. Sau 11 năm xa cách thành phố Sài Gòn, hôm nay miền Nam đã hoàn toàn được giải phóng. Em trở về đến viếng mộ anh. Đáng lẽ trong cái ngày vui đại thắng này thì phải có anh để cùng vui với dân tộc. Nhưng mà vì nhiệm vụ, anh đã hy sinh thân mình cho Tổ quốc. Còn em sẽ đem hết sức mình học tập và công tác để kiến thiết nhà miền Nam được tiến lên xã hội chủ nghĩa theo cái nguyện vọng khi anh còn sống. Về đây để gặp những anh em chồng. Niềm vui chiến thắng cũng là niềm vui đoàn tụ trên Côn Đảo. Đồng chí Nguyễn Phong Sắc, một trong những người tù làm khiếp vía bọn chúa ngục trước kia, hôm nay ra đây đón anh em đồng chí chiến thắng trở về. Chuồng cọp, chuồng lợn, chuồng bò và bao nhiêu loại xà lim phòng giam khác trên địa ngục trần gian Côn Đảo, đêm mùng 1 tháng 5 năm 1975 đã phải mở tung cửa. Anh chị em bị giam cầm trên đảo đã nổi dậy, bắt giữ toàn bộ bọn chúa ngục làm chủ hòn đảo. Những giờ phút thanh thản kỳ diệu nhất của những người tử tù trước khi trở về với đất liền, với quê hương cuộc sống. Giờ 48 phút ngày 24 tháng 5, chiếc cano đưa những đồng chí cuối cùng rời Côn Đảo trở về đất liền.
giờ phút lịch sử đó của Côn Đảo, có đồng chí đã phải nằm lại trên cầu tàu. Anh Đoàn Văn Nam, 23 tuổi, quê ở Đà Nẵng. Sự tra tấn và chế độ lao tù dã man của kẻ thù đã khiến anh không hưởng trọn ngày vui của dân tộc. Người đã mang án tử hình từ Côn Đảo trở về, và chị Nguyễn Thị Châu đã qua hết nhà tù này đến nhà tù khác của kẻ thù. Sau 17 năm, hôm nay trở về thăm mẹ, thăm quê. Yêu thương và hứa hôn với nhau trong tù. Tình yêu và ước mơ của anh chị trong những ngày gian khổ nhất hôm nay đã thành sự thật. Côn Đảo hôm nay cũng đã đổi đời, vĩnh viễn thành hòn đảo hòa bình, hòn đảo hạnh phúc. Người thợ cũ của xưởng Ba Son, người thủy thủ đầu tiên đã phất cao lá cờ quốc tế vô sản trên biển Hắc Hải. Hôm nay, người trở lại Sài Gòn sau một nửa thế kỷ. Tôi, Đại úy Nguyễn Xuân Y, đội trưởng đội danh dự báo cáo. Đội danh dự nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch đến thăm Việt Nam. Lịch sử hơn 4.000 năm dựng nước và giữ nước của dân tộc ta sẽ ghi nhớ mãi ngày hôm nay. Đất nước Việt Nam trọn vẹn một dải từ Mục Nam Quan đến mũi Cà Mau. Dân tộc Việt Nam là một. Từ nay, đất nước Việt Nam sẽ vĩnh viễn hòa bình, vĩnh viễn độc lập tự do. Buổi sáng ngày 15 tháng 5 năm 1975, thành phố Hồ Chí Minh cùng với các thành phố lớn trong cả nước đã nổ 21 phát đại bác chào mừng ngày đại chiến thắng của dân tộc. Với đồng bào và chiến sĩ cả nước, chiến tranh có thể kéo dài 5 năm, 10 năm, 20 năm hoặc lâu hơn nữa.
Hà Nội, Hải Phòng và một số thành phố xí nghiệp có thể bị tàn phá. Song nhân dân Việt Nam quyết không sợ. Không có gì quý hơn độc lập tự do. Đến ngày thắng lợi, nhân dân ta sẽ xây dựng lại đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn. Vì độc lập của Tổ quốc, vì nghĩa vụ đối với các dân tộc đang chống đế quốc Mỹ, toàn dân và toàn quân ta đoàn kết một lòng, không sợ hy sinh gian khổ, kiên quyết chiến đấu đến thắng lợi hoàn toàn. Cuộc đời 79 mùa xuân, người đã chăm bón vun trồng gốc cây hạnh phúc cho dân tộc. Hôm nay, cây đã đến ngày ra quả. Bác đã để lại muôn vàn tình thương yêu cho chúng con. Và trên bước đường đi tới, chúng con vẫn mãi mãi bên người.